Hai chào anh em, báo chị ở lương mình là Tờ S8 giúp cho bạn. Trong video ngày hôm nay mình đang tinh chỉnh con Anis này để nó đạt trạng thái lực chiến và sức sát thương cao nhất các bạn ạ. Anis thì hiện nay người ta thường đang được sử dụng giống như là một võ sĩ thiên hướng về phòng thủ nhiều hơn là tấn công. Trái ngược với cái sức mạnh của nó ở các server QQ và Đài Loan, nó như một võ sĩ tấn công hoàn toàn có thể luôn các bạn ạ. Thì trong clip này mình sẽ hơi khiên cưỡng một tí á. Đấy, khi mà đưa Ionis thành một vị trí công kinh khủng khiếp. Mình đang ở trong ạc của lão Ambition, một ạc tương đối quen thuộc ở server 54. Đây là ạc thật sự làm cho mình cực kỳ nhiều bất ngờ. Ngày xưa áo ấy mua ạc này là trước khi gộp với server 47. 47 thì cách 54 tới tận 7 server. Áo ấy than trời rồi ôi toàn nơi anh bất công quanh chán quá nản vai, hơn nhau đến 7 server nha, 7 tháng mà nó gộp chung nha thì đánh lại làm sao được. Đấy, chơi này thì buồn lắm, thật sự hết cả động lực để chơi. Thế mà chỉ sau một khoảng thời gian đâu đó tầm nửa năm là ấy gần như là chắc chân top 1 cho đến tận bây giờ các bạn ạ. Thế ạc đang được xây dựng theo hướng cực kỳ chuẩn mực và minh chứng kết quả cho điều đấy chính là top 1. Và bây giờ thì mình đang nâng cấp con Anis, đã có hai hồn vũ khí trên 1,9 triệu lực chiến các bạn ạ. Và nó sẽ thành một con sát thương chủ lực đứng ở hàng trước nhá. Cùng với Angel và Codit nữa, ba con còn lại sẽ là thiên hướng phòng thủ. Đồ rune mình đang chỉnh bộ rune cho nó. Đây là rune sói viên số 6, thiên hướng về tấn công. Sát thương đấy. Các vị trí còn lại bao gồm Yashiro thổ, bộ phản đòn, Angel bộ sói. Đây cũng là vị trí có sức tấn công cao nhất nhì trong team luôn. Bộ sói của nó được thưởng viên số 6 thiên hướng về chí mạng và kháng hiệu ứng các bạn ạ. Còn Conit viên số 6 hơi tệ một chút, hút máu và phản đòn. Cuối cùng là Semiloi và Hotaru đành sở hữu hai bộ núi thôi. Do thiếu rune thôi, chỉ còn đâu thật sự thì Hotaru cầm bộ sói cũng được các bạn ạ, không có vấn đề gì hết. Về trạng thái hồn lực lăng, ạc đang được sở hữu những bộ hồn lực lam tốt nhất rồi. Trong đó thì Saiki sẽ cầm bộ hồn lực Inis cầm bộ hồn lực sói 5 sao, Gonit cầm Q 5 sao, vãi cả trưởng 1 2 4 5 6 7 8, vãi cả xoài. Chúng ta có 8 bộ hồn lực 5 sao. Vãi cả đạn. Ôi không chơi kiểu gì mà này mới có VIP bao nhiêu? VIP 14 thôi các bạn ạ. Battle Pass và siêu lợi tức đều tay thôi. Đấy, chứ còn đâu kinh vãi cả lợn kinh vãi cả xoài à, không hiểu ông ăn cái gì mà tởm thế, sợ vãi. Enzo sẽ có một đường 5 bất khuất báo tố dành cho semi lôi các bạn ạ. Devil sẽ dành cho Yashoto, hợp lý rồi. Saiki thì dùng lửa nhưng mà đội hình 2 gọi nhá, Saiki Demon ấy. Tức là lão ấy đã chấp nhận bỏ Saiki Demon để giữ lại cặp Hotaru và Semiloi hoàn chỉnh. Đây, Saiki Demon tận dưới này cơ. Maxima cũng bỏ luôn, Kulaba cũng bỏ luôn. Mao của mình mà có con Maxima này chắc mình phải dùng rồi. Ông ấy bỏ luôn các bạn ạ. Ghê vai, ui server cũ lực khỏe kinh hồn luôn. Gonit sẽ cầm một cừu gần như một cái hồn lực khá là cùi, nhưng ở đây thì mình sẽ thay đổi một chút các bạn nhé, mình sẽ đổi đi, đó là Gonit thì mình sẽ cho cầm hồn lực bao tố, còn hồn lực cừu thì mình sẽ sao nào, hồn lực cừu thì mình sẽ dành cho Semiloi nhé. Hay là đấy, vì con Gonit này nó cắn đau lắm các bạn, cầm bao tố cắn nhiều lần lắm, chứ Semi đây mình gỡ mất đồ tấn công của nó rồi, giờ thành đồ phòng thủ, mà phòng thủ tung tuyệt kỹ nhiều lần thì nó không không có quá nhiều tác dụng. Rồi mắc ping hồn lực đấy, ở đây chúng ta có bộ hồn lực làm bảo vệ dành cho Hotaru, và vì như thế thành ra Hotaru đứng hàng trước luôn. Đấy, hợp lý rồi. Đấy, ok. Anything else, chúng ta xem còn điều gì nữa không. Đây không phải video bán ạc nhé, nhưng mà ông nào trả giá ạc thật cao cao lên vớ vẩn ông này ông vẫn bán đấy. Bao hồn lực làm mê vai. Mình còn cái gì muốn check đấy nhỉ? Cái phần tinh tú các bạn ạ. Nguyên đây là kỹ thuật nest. Đây là một con Yashio thổ gần full nét đỏ. Đấy, chúng ta còn hai viên vàng. Viên này cứ tưởng là đỏ. Chúng ta còn hai viên vàng này. Châu vãi. Viên này thì nó tăng chỉ số kháng hiệu ứng xuyên đòn hơi tệ. Anis được viên mình ưu tiên, đó là viên cầm thiên hướng về kháng hiệu ứng và gây sát thương 7,73%. Đấy, có thêm hai viên thành phần đỏ nữa. Đấy,
full kháng hiệu ứng dành cho Enzo. Đấy, và tất nhiên đây cũng là một viên đỏ. Conit được ưu tiên hơn một tí à? Không, một viên này không có quan trọng. Rồi, nhìn chung thì hệ đả là hơi hơi ít tinh tú. Để ý trong trường này là hệ kỹ này, hệ vệ được nhiều nhất các bạn. Nhìn chung thì phần ở đâu đây gọi là tinh tú, mà đây gọi là phần kỹ thuật nest. Đây là cái phần điểm yếu nhất của ARC ấy. Đấy, làm cho nó chưa lên 11 triệu lực chiến thôi. Đấy, chứ đâu các server mạnh hơn 11 triệu lực chiến nữa. Có tinh tú ARC này siêu khỏe luôn các bạn ạ. Gần full hết tinh tú rồi. Ok. Nhưng phải nói là hồn lực lam này tởm thật. Ngay cả những tốt hồn lực lam tốt nhất mà mình từng biết cũng không được đâu, vì đây là tốt nhất rồi các bạn ạ. Full hết rồi, 8 bộ hồn lực lam 5 sao thì còn thế nào nữa, đúng không? Đến 8 bộ 5 sao thì còn thế nào, trong đó cả sói cừu thì chịu rồi ok, đánh nhau rồi đấy đúng không? Quẩy đây, đây sẽ còn Inis có chỉ số sát thương theo mình đánh giá là ghê gớm nhất với 117%. Từ từ, như này chưa mắc, vẫn còn phím và chip nữa. Mao như này chưa mắc không? 110 này, 110 này. 110 mắc rồi chứ nhỉ. Đấy, nhưng mà con này chắc là hệ kỹ cho nên nó không thể đạt được cái chỉ số cường hóa sát thương giống như ở đây. Con này còn chỉ 9% thôi à? Máu rồi, con này lượng yếu ấy. Thế thì xem Conit xem nào. Một số ác mình để ý chỉ số lực chiến 120 mấy luôn. Đây là 109% thì bình thường. Chỉ số cường hóa sát thương này là chỉ số cơ bản dành cho các võ sĩ thường tấn công. Rồi là con này chỉ số sát thương gì cao nhất rồi. Chắc mình nhìn nhầm à? Chắc là mình nhìn nhầm thôi. Chúng ta thử xem một con nào đấy nhá. Inis ở bên buổi top 2 luôn rồi các bạn ạ. Đây top 2 mặt lực chiến rồi đấy. Con này là bao nhiêu? Đấy, con này thiên hướng phòng thủ đấy bạn này. Con này là của bạn Shao 2. Chắc là người nước ngoài. Còn đây là một con kỹ khác. 113. Có lẽ 117 là cao nhất rồi. Đây là vệ 136% chỉ số kháng sát thương. Châu bò vãi. Elizabeth đấy. Còn đây là thằng chít hỏa đả đây. 117. Có lẽ 117 là cao nhất rồi. Ok, đúng không? Có lẽ mình nhìn nhầm. Hồn hiệu ổn sách của nó cũng được quenching ở cái tầm đỉnh cao các bạn ạ. Level 4 và level 5. Đấy, đỉnh cao hơi chém nhá, hơi bị gọi là to to thôi. Hai hồn vũ khí. Đấy, chắc chắn clip S-Max mình lại phải vào ác này rồi. Quẩy thôi, chúng ta sẽ xem nó chọc vào nó thốn đến đâu nhá. Wow, rồi ông top 1 này, chỉ có đánh xuống này. Thường thường đánh lên nó hay làm cho mình có những cái cảm xúc là thú vị hơn là đánh xuống. Vì đánh xuống thì thường nó biết trước kết quả là sẽ chiến thắng rồi mà. Rồi, trận đấu chính thức bắt đầu. Go. Rồi, cứ bình tĩnh rồi Inis sẽ chọc tiếp những lần nữa. Đấy, mày hai con các bạn nhìn thấy bé tin hin rồi, bị ám đấy, với sói cừu full sao. Inis debut rồi quá nhiều ám trong một trận đấu. Thể bao gồm còn tốt nhất rồi. Còn mỗi vị trí vệ là không có Eli. Nhưng mà Eli không hỗ trợ tấn công tốt bằng Ia đâu các bạn ạ. Yashiro hỗ trợ tấn công tốt hơn. Đối phương sẽ không thể phản kích được, hay đúng hơn là phản kích nhưng lại phản kích vào Yashiro. Các bạn nhìn thấy bão tố của thằng Gonit, nó cắn không biết bao nhiêu lần ấy. Rồi Inis đã trâu lại còn khiên nữa. Dàn viện trợ Feta cũng là một dàn viện trợ chất lượng hơn so với đối phương. Rồi lực chiến hai bên là tương đương nhau, không chênh lệch quá nhiều. Thứ Feta hơn theo mình đánh giá là đồ bên trong, chất lượng đồ bên trong cấp độ sao cao hơn và hơn một chút uy lực. 133.000 uy lực, một chỉ số uy lực cao của này. Rồi đối phương cũng có những võ sĩ tốt chất luôn đấy các bạn ạ. Điểm yếu duy nhất của họ theo mình là vị trí chít hỏa so với vị trí Conit. Thế thôi. Còn đâu thì hai bên có nhiều điểm giống nhau rồi. Tất nhiên là khi mà mỗi bên phối đồ khác nhau, lựa chọn võ sĩ tấn công phòng thủ khác nhau thì gây ra những cái hiệu quả khác nhau. Mình lấy ví dụ bên Feta thì Inis đang là thiên hướng tấn công chứ không phải phòng thủ, đúng không? Đấy, còn đối phương thì sẽ là ngược lại.
S-Max Angel luôn rồi các bạn ạ. Kinh vãi, không hiểu ông lấy đâu mà lắm lực thế. Bảo lần này lấy 21 hồn vũ khí đã đành, 2 hồn vũ khí Inis luôn. Lực khỏe vãi. Thề không hiểu lực ở đâu lắm thế. Võ sĩ thì cũng lục môn thì có phải chậm môn con nào đâu. Đúng không? Hồn lực thì nó phải gọi là tràn luôn. Khỏe vãi. Đùa thế chứ ông ấy chơi này 54 là hơn server mình 6 tháng. 6 tháng nữa thì chắc mình cũng sẽ đạt được như này thôi. Ai. Với bộ đội hình mà đối phương có Inis thì việc phe ta cầm Sakinemon không có gì búp cho Inis đối phương. Thành ra là sớm muộn gì cũng sẽ phải thay Saki ấy, với mắt Inis là khắc tinh của Saki, nhưng ở lục môn nhé thì lão ấy đi trước luôn thay luôn, sau này đỡ phải vứt ra vứt vào nhiều lần. Đấy cũng là một phương án không tồi. Rồi phe ta kích hoạt chuyển nó công thủ trước à, khá nguy hiểm. Đối phương không có Gonit nên là họ không kích hoạt chuyển nó công thủ được, nên thì vẫn ngon. Yasuo thổ sẽ nhanh chết được các bạn ạ, kể cả phe ta. Khi mà nó hấp thụ quá nhiều sát thương vào người chết nhanh lắm. Dại dột khi mà giờ nhận sát thương. Những cái con sát thương kinh khủng như là Angel, chó điên, Gonit. Thề tanh cơ đếch nào mà chịu được. Chia nhau ra mà chịu thì còn chịu được, nhưng mà đâu dơ mặt ra mà chịu thì nó đánh cho vỡ mặt. Ơi, wow, Yashio đã chết 2 mạng rồi. Nhanh thế. Nhanh vãi luôn. Rồi, sức sát thương của Inis bên đối phương là không đáng kể. Những phát chọc chỉ hết tầm khoảng 15 đến 20% máu thì không gây ra một hiệu quả gì cả. Hồi máu của Hotaru còn được làm hồi được nhiều hơn thế. Rồi, với việc Yashiro lĩnh hội toàn bộ sát thương thì những vùng đồng minh khác đứng hàng trước gần như khó có nộ được. Nó đánh đâu đúng không? Nó chả thèm đánh luôn. Rồi, Enzo siêu tỏa sáng luôn các bạn ạ. Thề đúng không? Đánh mất hết các miệng trí tử của đối phương. Không được cầm một được bão tố, nhưng mà Enzo luôn luôn thường xuyên là được tung tuyệt kỹ tới 2 lần. Nhờ Yashiro nó bảo kê. Yashiro đang cầm hồn được 5 Devil. Phản ám đấy. Kể ra quả vừa rồi Enzo không giải hiệu ứng cho Yashio thổ thì hay hơn nhỉ. Giải hiệu ứng này nha, tự nhiên đối phương họ cũng được giải, nên là họ có thể giải được. Choáng ấy, choáng. Inis đối phương rõ ràng là thuần về phòng thủ. Rồi đấy, block để né để cho đối phương ấy vẫn thấm các bạn ạ. Quả này chắc chết, block cũng chết. Ấy, lượt này lượt 4 thôi mà các bạn nhìn thấy 2 con Angel nó cắn như là đúng rồi ấy. Mà nó còn bị thu nhỏ đấy các bạn nhé. Vẫn đau, vẫn thấm. Đây sẽ là mạng cuối cùng của Yashio thôi. Nó từ 5 mới chết, thế này là sống quá lâu rồi. Đối phương chết trước, bên mình hơn uy mà. Chỉ khi Yashio thổ chết đi thì Inis mới dễ tỏa sáng. Không, Yashiro chiếm hết highlight. Rồi, ít máu à, ai bảo ít máu. Bay luôn, hồn được làm bảo vệ, sợ. Sát thương xuyên miễn khống thì nó sẽ xuyên được hồn được làm bảo vệ các bạn ạ. Thành ra là Angel nó là cái con mà cản rất là khó.
Mày này đam to cho nó bỡ đi chứ. Đến lượt Enzo Fenta. 10 triệu sát thương, khiêm tốn thật. Rồi, quả chọc vừa rồi của Saiki cũng không dưới 10 triệu đâu. Biến hình luôn đấy. Nhìn chung ở thời điểm này khi mà các bạn có một mình con tanh là Inis nhé, thì các bạn có thể nâng đồ thủ của nó. Còn các bạn cứ nâng đồ công cho nó đi. Con này nó nhiều miệng chí tử lắm. Và thường thường thì đối phương vẫn còn Saiki, nên là nó sẽ rất lâu mới chết được. Đấy. Chứ bây giờ các bạn để nó phòng thủ nhé, nhưng mà nó không bị chịu nhiều sát thương quá. Hay nói khác là các bạn để tấn công nhưng nó vẫn đỡ được sát thương, nó vẫn không chết. Thế thì các bạn nên nâng đồ tấn công cho nó, để nó có được cái hiệu quả cả về tấn công nữa, đỡ phí đi. Rồi, liên tục là vị trí thấp máu nhất. Nghiễm nhiên là sẽ ăn đòn của Enzo. May thằng Yashiro đấy. Thế nào thằng Yashiro ấy? Nó lại nhiều máu hơn. Có lẽ là tại bị dính, Inis bị dính ám thương các bạn ạ. Thành ra bị chảy máu liên tục. Rồi, 27 triệu sát thương. Đây là lượt thứ 7. Phát thứ hai lên lý thuyết là nhỏ hơn nhưng có chí mạng. 5,8 triệu. Inis có giới hạn sát thương theo cái phong cách là không có hồn lực lăng. Thế nên là sát thương xuyên miệng khống cũng không xuyên qua được. Nhìn chung thì giới hạn sát thương của hồn lực lăng bảo vệ khá là cùi. Rồi, còn Inis đối phương đang siêu trâu. Cuối cùng cũng phải chết thôi. Các bạn để ý rằng đối phương liên tục bị thu nhỏ, làm cho khả năng phòng thủ cũng như khả năng tấn công bị giảm đi nhiều. Đó là cái phần tiền đề khá quan trọng giúp cho phe ra chiến thắng. Có lẽ trận đấu này không đạt được kỳ vọng như mình mong muốn, đó là chiêm ngưỡng một cái sức sát thương đáng kể của Inis. Một phần đó là do Yasuo thổ nó luôn chịu sát thương, thành ra Inis không bị dính đòn dẫn tới không có nộ. Thứ hai là Enzo nó chịu hút hết highlight rồi. Đấy, thật nó hút sạch highlight. Nên thành ra cảm tưởng rằng Inis không có cái đất dụng võ. Đó cũng là điều dễ hiểu thôi. Enzo mà còn yếu thì con nào mạnh nữa. Đối phương có hồn cừu cũng ở cấp độ sao cao lắm rồi đấy. Server hơi bị nhiều đối thủ cân sức đấy. Rồi chúng ta đánh nhau với một vị trí ghê gớm hơn đi. Các bạn nhìn thấy team của Sao 2 mình check lại có mỗi con chít hỏa. Có thể chê thôi, nhưng còn lại thì chê phát đấm luôn. Khá nhiều người chơi ở đằng sau sử dụng chít hỏa của các bạn ạ. Server này có vẻ là một server chơi rất bài bản theo những người chơi đi trước ở QQ và Đài Loan. Số lượng người chơi chít hỏa phải nói rằng cực kỳ nhiều trong khu vực top 10. Theo mình để ý đây tổng cộng có đúng 2 ông không chơi chít hỏa, còn lại có hết. Vãi cả trường. Đó là 2 ông top 1 và top 3 Dream Sucker là không dùng chít hỏa. Còn lại thì ông nào cũng dùng chít hỏa các bạn ạ. Và tất nhiên đó là một trong những lý do khiến cho ạc của phe ta dễ dàng lấy được top 1. Không phải có sự cạnh tranh quá nhiều. Thật buồn nó chít hỏa và những người chơi đã tin tưởng chít hỏa ở server quốc tế. Mình rất hy vọng một bạn nào đấy fix bùi đồ hoặc làm cách nào đấy cho chít hỏa có được một chiến thắng highlight. Nói khác là tận dụng được cái sức mạnh của nó đưa team đến chiến thắng. Đấy, chứ đâu thực sự thì mình chưa tìm được một cái ạc nào dùng chít hỏa gọi là có lợi thế hơn so với con khác. Khó dùng thật, hoặc là không thể dùng được, nhưng vì mình chưa tìm ra nên chỉ có thể nói là khó thôi. Bay khiên cô loang luôn. Đây là phản kích của Elizabeth. Ai mà đánh vỡ khiên.
Đây sẽ là đợt phản công của đối phương. Đối phương cũng có hàng phòng thủ phải gọi là siêu khỏe đấy các bạn ạ. Các bạn chớ coi thường Kulabang. Sàn băng của Kulabang vẫn là cái thứ giảm công không trùng lặp với ai. Nó giảm tốc độ hồi nội, có cả giảm mà công đấy các bạn ạ, giảm sát thương ấy. Còn băng chủ lực của Kulabang thì nó lại là độc nhất vô nhị rồi. Con chủ lực của phe ta bất kỳ gắn cái đồ gì chăng nữa thì cũng sẽ bị trói, tức là không hoạt động được. Cho nên nếu như một đội hình mà chỉ xây dựng có một võ sĩ tấn công đấy, thì các bạn lại thấy đứng chơi luôn này, đứng nhìn luôn. Rồi lượt 2 phe ta vẫn đang khá ổn, tất cả cùng phun nộ và phun máu. Điểm yếu của Kulabang đó là nó không tung tuyệt kỹ được nhiều lần liên tiếp. Ví dụ đợt 1 nó tung tuyệt kỹ nhưng đợt 2 khả năng là không có nộ. Đấy, mà không có nộ thì không có cơ hội nào để trói được chủ lực. Để sảnh nó ra 1-2 lượt thì chết, cắn nát ngay. May Angel cũng là vị trí mà late nó mới quan trọng, đầu là không quá quan trọng, chấp nhận được. Còn Konit mới là vị trí có lượng sát thương cao hơn. Rồi trận đấu này có vẻ cân cân hơn đấy. Hotaru vẫn, các bạn để ý vẫn là con hồi máu ngon nhỉ. Hồi phát gần đầy bình cho Yashiro sướng ấy. Rồi họ đổi mục tiêu. Ăn hên rồi. Hai mươi 28 triệu sát thương ở lượt 3. Dù đã bị ám cho thu nhỏ đấy. Ba con đằng sau phe ta thu nhỏ hết. Nhìn tức thật. Một trời hiệu ứng ở diễn ra, đang diễn ra cả hai bên. Các loại ám luôn các bạn ạ. Thu nhỏ, Devil, rồi phản Devil, sơ mi lôi, Hotaru. Riêng con sơ mi lôi hiệu ứng đã nhăng nhịt hết cả lên. Nên là phe nếu như mà không có cái kháng hiệu ứng tốt và cả giải hiệu ứng nữa thì chắc là chỉ có nhìn từ đầu chí cuối thôi. Mình đã từng sử dụng Angel và trong cái giai đoạn là chỉ có đứng nhìn, không thể thi đấu được do hiệu ứng nó quá nhiều. Thì có 3 cách để kháng được các loại hiệu ứng. Một là các bạn cho nó cầm hồn lực lam bảo vệ. Hồn lực lam bảo vệ ngoại trừ cái khả năng giới hạn sát thương thông thường ra thì nó còn một tính năng còn quý hơn, đó là không bị dính hiệu ứng được các bạn ạ. Ê, trai không chế được, trừ cái hồn lực, trừ cái tuyệt kỹ của con Kulabang nhé. Đấy, chứ độc chiêu của nó vẫn chảy được, ngoại trừ tuyệt kỹ đâu. Cực kỳ ghê gớm đúng không? Đấy. Cái thứ hai là bạn hy sinh một lượng tấn công nhất định bằng cách đó là cầm hồn lực Lam Devil. Nói là nhất định nhưng thật ra là hy sinh một lượng sát thương cực kỳ lớn đấy các bạn ạ. Tự phế võ công đi để không bị ám nữa. Tức là chủ động bị ám để không bị ám. Đấy. Còn cách thứ ba là một số võ sĩ đặc biệt, ở những lượt đặc biệt nó sẽ có khả năng kháng hiệu ứng. Đấy, thì cái này thì nó là lỗi tại võ sĩ rồi. Thì thường những cái võ sĩ đấy thì nó lại không có cái khả năng tấn công tốt các bạn ạ, hay thiên hướng vào phòng thủ hay là hỗ trợ hơn. Rồi Angel của đối phương sát thương không làm chúng ta quá bất ngờ.
mới được 4 thôi mà cảm tưởng như kiểu con Enzo nó qua được 8 rồi ấy. Họ giết bay màu con Saiki rồi, à con Yasuo rồi. Ở hai bên có hai con yếu và nhanh chết. Đối phương là Kulabang, còn Feta là Yasuo các bạn ạ. Là Yasuo luôn. Đội bạn có trong tay những võ sĩ rất dễ dàng để giết được Yasuo. Quan trọng nhất đó là Enzo. Ai khống chế được Enzo có mỗi con sơ mi lôi, nhưng đông như thế này thì sơ mi lôi khó mà chỉ được trúng vị trí. Thành ra là bảo vệ cô băng rất là khó. Còn Yashiro thổ bản thân nó là có cái nội tại, đó là hút sát thương về phía mình, uy hiếp đấy. Hút ai chứ hút con Enzo này thì nó quẩy cho thì đúng là xin chết, xin chết nó cho chết luôn. Rồi Enzo đối phương đang tạo ra vô số highlight từ đầu trận tới bây giờ, thậm chí còn hiệu quả hơn cái Enzo Feta. Nào đây là Anis, 5 triệu sát thương trong một phát chọc. Chưa mãn nhãn cho lắm nhỉ. Không sát thương, đang dính hiệu ứng. 36 triệu sát thương, dù đánh chỉ có đánh khiên rồi đấy. Sao mày bá đạo thế ở Enzo ơi. Nhưng mà các bạn lưu ý rằng Enzo sẽ không có cái vẹo gì khác nhá. Hiệu ứng của nó là gần như là không có tác dụng. Nó không hỗ trợ gì cho team cả. Đây các bạn lưu ý rằng so sánh về mặt, chỉ có so sánh mỗi về mặt sát thương mà nói rằng Enzo là tốt hơn so với Inis trong đội hình là rất khập khiễng. Nếu so sánh về mặt sát thương thì đúng là nâng thế nào ấy chăng nữa, theo mình thì Inis cũng không bằng được Enzo. Nhưng các bạn lưu ý rằng một trận đấu bóng đá có được sự chiến thắng, công đầu thuộc về tiền đạo, chứ không phải tất cả công sức thuộc về tiền đạo. Bây giờ Inis biến hình lần đầu thì phải, nó biến hình mà lần đầu là màu vàng này các bạn. Đàm to quá, Enzo đối phương đàm dã man quá. Rồi bây giờ mình kỹ chuyển công thủ vào đây sẽ là một pha hồi mã thương, phản kích. Đối phương thì chỉ dùng một võ sĩ để, thay vào đó thì họ dùng nhiều võ sĩ thiên hướng về phòng thủ và hỗ trợ hơn. Rồi. Đấy, những pha đánh nhỏ nhỏ như này của Enzo rất thích hợp để phá khiên, phá miễn chí tử. 34 triệu sát thương, dã man quá. Và chưa hết, vẫn còn hai con nữa tung tuyệt kỹ, không kể viện trợ. Mười 17 triệu sát thương, vãi thật. Một máu. Đồng đội tha hồ chịu phần sát thương dư ra. Đấy, Hotaru tự nhiên bật khiên là do ăn sát thương này các bạn. Nên là các bạn đừng có nghĩ là một máu Enzo nó đấm vào nó gặp may nhé. Ui giời, chảy máu trên luôn, ám thương thế nào. Với cái sức sát thương này của Enzo thì có mỗi khiên là đỡ được thôi, nên thành ra là con Elizabeth đang phòng thủ khá hữu hiệu. Chính xác thì nó hữu hiệu hơn nhiều so với Yasuo thổ các bạn ạ. Và khi lâng lên S-Max thì nó còn hữu hiệu nhiều hơn nữa. Có điều mình nghĩ rằng cái hiệu quả của hồn lực 5 đối phương là chưa bằng. Mình đoán như vậy thôi nhé. Cho nên là Feta vẫn lợi hơn, vẫn tấn công tốt hơn. Cái thứ hai là đối phương thì rõ ràng là phòng thủ khá tốt rồi, nhưng mà để chống chịu lại được cả Enzo và Gonit với Feta là chưa được.
Rồi, đối phương còn Elizabeth to, còn Feta còn Hotaru. Hotaru mạng cuối cùng 3 triệu hay 4 triệu nhỉ, vẫn yếu quá nhỉ. Này, đang chơi hết 7 triệu ở đây, giới hạn sát thương nhưng quên. Khiên luôn. Nào, xem sát thương dư ra đánh vào ai? 11 triệu sát thương. Anis bên đối phương biến hình ẩn thân lần cuối rồi. Elizabeth sẽ là vị trí lĩnh hầu hết sát thương. 3 lần tu kỹ, vãi cả xoài. Cảm giác thằng này thằng gì nhỉ? Thằng Godit nó cầm 1/5 bão tố lỗi cực. Mình thấy nó đam phải gọi là siêu ảo luôn. Rồi, đây sẽ là một pha phản công của đối phương. Trong vô vọng, mình hỏi semi lôi là con khắc chế rất là tốt luôn. Godit nó làm một aqua nhỉ. Đấy. Nó sát thương thẳng vào mặt các con tanker xịn như là Eli thì nó hơi khó xuyên. Đấy, nhưng mà con này thì nó lại đánh vào vị trí nhiều nộ nhất, nên là hoàn toàn nó có thể đánh vào vị trí hàng sau hoặc là những con tanker yếu hơn. Và nó đánh không chỉ một lần, nó đánh rất nhiều lần, thành ra đối phương mất người nhanh hơn. Khi mất người nhanh hơn thì semi lôi ở bên Feta sẽ dễ chọn mục tiêu chính xác vào Angel đối phương. Đấy. Và khi đấy thì sẽ không chết Angel đối phương. Và đó là chìa khóa chiến thắng của trận đấu các bạn ạ. Nên là trong thời điểm hiện tại và tương lai, đội hình phải bao gồm nhiều võ sĩ chủ lực vẫn là cái tôn chỉ dành cho chiến thắng, dẫn tới chiến thắng. Angel dù mạnh đến đâu đi chăng nữa nhưng vẫn sẽ bị khắc chế, nhưng phải ở trong những cái điều kiện thích hợp, chứ không phải lúc nào nó cũng bị khống chế đâu các bạn ạ. Rồi, 42 triệu sát thương. Đấy, các bạn để ý Angel bên Feta cũng đang bị khống chế. Rồi, 8 triệu sát thương đấy. Nhưng mà có vẻ không là cái gì với con Angel đối phương. Rồi, nhìn chung thì với team nào mà họ có nhiều võ sĩ đả hàng sau thì các bạn hãy hướng tới Anis full sát thương nhé. Còn không thì các bạn cứ hướng tới Anis full sát thương cũng được, không sao đâu. Mình tin là ở thời điểm này các bạn nào mà đang dùng thì cũng sẽ có thêm những cái con hỗ trợ phòng thủ khác ngoại trừ Anis. Nên là các bạn cứ để tấn công đi. Để tấn công thành ra nó vừa có công vừa có thủ đấy. Các bạn mà để thủ không thì nó không có tấn công. Anis đối phương cũng đang dần hết vị trí tử rồi. Hai bên phải nói là siêu cực siêu cân các bạn ạ. Lượt thứ 12. Semi lôi rõ ràng là một vị trí đáng đồng tiền bát gạo. Rồi, may quá Semi lôi đối phương họ không phản kích, nên là lấy thêm một lần biến hình của Anis đối phương. Biến hình sẽ là không vô tận đâu, đến một mức nào đấy là nó sẽ hết thôi. Rồi, tầm 7 triệu sát thương các bạn ạ. Một phát chọc của Anis. Giờ nó sẽ là những pha đọ, xem ai mất vị trí từ trước, ai hết vị trí từ trước. Kể ra nó văng sát thương vào semi lôi thì ngon. Đấy, nó sẽ bị ăn phản kích. Rồi, chết. 18 triệu sát thương. Tiếp tục đấm. 10 triệu sát thương, nó có giới hạn sát thương như thế là to lắm rồi. Con Anis là con thủ trâu thật, thủ nhây thật, vẫn chưa chết này. Semi bây giờ mới hồi sinh. Rồi, Saikin Feta cũng đang thể hiện không hề kém cạnh chút nào cả. Có điều các bạn lưu ý rằng Saiki Feta là đâu đây, Anis không thể thủ tốt bằng Anis đối phương nhé. Đồ bên mình kèm là đồ tấn công mà. Đau thế, khéo mình đổi hình thua mất đấy. À, vẫn có biến hình. Các bạn đây, số lần biến hình cảm giác như là vô tận luôn ý. Rồi, đối phương chết con Angel rồi các bạn ạ. Chắc là tại ám thương.
Rồi, Inis đối phương thiên hướng phòng thủ rõ ràng là trâu hơn hẳn so với Inis bên Feta. Có điều thì sức tấn công của Enzo bên Feta đang đạt cái hiệu quả nhìn hơn. Đấy, được hỗ trợ bởi cả Gonit nữa mà, tấn công Feta tốt hơn. Ok. Đấy, và cũng phải nói rằng việc hơn Huy cũng đem lại cho Feta những cái lợi thế ở những lượt đầu tiên khá là tốt. Đấy. Các bạn để ý rằng Elizabeth rồi Yasuo Thổ đều chết trước so với Inis. Đấy. À thật nhé, Mao mà mình bắt đầu lại thấy sai sai khi bỏ qua Inis rồi. Rồi, một đạc quá là ngon đúng không các bạn, mà trong tương lai sẽ còn thú vị hơn nữa. Đấy. Thật sự mình cũng hơi hơi khó hiểu về cái cách chơi của mình. Mao rồi ông ấy cũng là chỉ là Petrobras siêu lỗi tức thôi, mà sao người ta nhiều lực như thế, người ta nhiều kim cương để chơi bot như thế, trong khi mình đói nhịn rách bao nhiêu hôm mà vẫn thiếu đồ. Thôi hẹn gặp lại các bạn trong buổi livestream những video tiếp theo nhé. Mỗi người một số phận mà.